xoài, ăn xoài cả nhà ơi. Chua, chua mà cay nha, quá trời cay luôn. Nhà thấy mưa không? Mưa to gió lớn, không có gì ăn hết. Ăn xoài cay nhưng mà ngon cả nhà. Thấy ớt không cả nhà? Ăn gì nó mới đã. Cả nhà coi cái tô ớt nè, khiếp luôn.